Xin đồng nhiệt chào mừng và trân trọng cảm ơn các quý vị đại biểu, các vị khách quý cùng các vị phụ huynh và các em học sinh thân mến đã có mặt tham dự tại chương trình hội thảo hướng nghiệp Đánh thức nhà lãnh đạo trong bạn ngày hôm nay. Kính thưa các quý vị đại biểu, các vị khách quý cùng các vị phụ huynh và các em học sinh thân mến. Với sứ mệnh thắp sáng tương lai, sau nhiều năm hoạt động, Tổ chức Giáo dục Quốc tế VNEDU đã có những bước phát triển vững chắc khi đưa được hàng nghìn lượt học sinh, sinh viên Việt Nam sang học tại những nước tiên tiến trên thế giới như Úc, Mỹ, Thụy Sĩ, Anh, Singapore và một loạt các quốc gia khác trên thế giới. Bên cạnh đó, chất lượng dịch vụ, uy tín, hiệu quả và trên hết đó chính là sự tin cậy tuyệt đối của khách hàng dành cho công ty cũng được khẳng định bằng những công tác hướng nghiệp. Đối với sự nghiệp học hành thì việc hướng nghiệp ngay từ khi bắt đầu là lựa chọn học ngành nào, đất nước nào, trường nào là vô cùng quan trọng. Đặc biệt là khi du học, khi học sinh và phụ huynh bỏ ra một khoản chi phí và công sức lớn để hướng đến tương lai triển vọng hơn thì việc hướng nghiệp ngay từ đầu cho con em mình là không thể thiếu. Vì thế, nếu đang dục dịch chuẩn bị cho một lộ trình du học thì việc phụ huynh và học sinh đến những hội thảo chia sẻ là vô cùng đúng đắn. Hôm nay là một dịp đặc biệt khi chúng ta được chào đón ngài Kang, ngài là giám đốc tuyển sinh, giám đốc kinh doanh của trường Shelton tại Singapore với những kinh nghiệm định hướng nghề nghiệp và tâm lý sinh viên. Hội thảo ngày hôm nay mang đến những kiến thức để giúp cho các bạn định vị được lối đi cho bản thân mình. Với tư cách là một nhà lãnh đạo, các bạn sẽ biết cách làm chủ tất cả mọi việc trong cuộc sống hàng ngày, từ công việc, các mối quan hệ xã hội đến những việc nhỏ trong gia đình. Và ngay bây giờ tôi xin kính mời ông Kang và trợ lý của mình lên chia sẻ một số những kinh nghiệm và một số những thông tin hữu ích. Xin trân trọng kính mời. Thank you. Okay, I don't need the mic. Can you hear me? Yeah. Okay. How many people here understand English? Okay. Anyway, I'll be speaking in English. This is my staff Stacy. She'll be actually talking. She'll be actually translate to Vietnamese. Đầu tiên là em xin gửi lời chào với mọi người, các anh chị phụ huynh cũng như là các em học sinh ngày hôm nay để tham dự buổi hội thảo hôm nay. Thì đây là bác Kang, bác là như bạn Hải, bạn có gì giới thiệu, bác là giám đốc tuyển sinh quốc tế, cũng là giám đốc về phát triển kinh doanh của trường Shelton của Singapore. Thì có một vài trong cái hội thảo hôm nay các bạn có thể là tiếng Anh, còn một số các bạn thì có một số chị phụ huynh chẳng hạn thì không nói được mọi người yên tâm vì em sẽ là người dịch cho mọi người về hội thảo hôm nay. Why are you here for today? Am I supposed to come here to talk about Singapore? No, I'm going to Canada. Why am I coming over here? No, I'm going to US. Why am I coming over here? Today's session, I'm not talking about Singapore. I'm not talking about anything. In fact, I'm here to actually share with you some of my experience, some life experience, how to actually get control and responsible for your own life. Hôm nay các bạn có những bạn đang có định hướng là mình sẽ đi du học Úc, có những bạn đi du học Mỹ, có những bạn đi du học Canada. Nên tại sao hôm nay các bạn đến đây đến cái hội thảo này? Một người bạn Kang đến từ giao dịch ở Singapore đúng không ạ? Thì cái hội thảo này không có cho các em thông tin về Singapore, không có cung cấp thông tin về trường cho các em, mà giúp các em ở cái buổi ngày hôm nay theo đúng cái chủ đề hôm nay chúng ta có, đó là nâng khả năng lãnh đạo của các em. Để làm sao mà trong cái cuộc sống hàng ngày, làm sao mà những cái quyết định trong cuộc đời của các bạn sẽ có những cái đường đi chính xác nhất và cái đúng đắn nhất. Okay. Let's start. Before I actually go on, what am I going to tell you today? Characteristic of a great leadership. This. Am I supposed to tell you all these things? No. These are things that you could be able to find from your book. These are things that you can actually find from the internet. These are things teacher are teaching you. I'm not interested in teaching you this. We are going to talk about something more. Ngay hội thảo ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không nói về những cái tính cách của một người lãnh đạo thành công, một người lãnh đạo vĩ đại. Đây là những cái điều mà các bạn có thể tìm trên mạng. Các bạn có thể học hỏi từ giáo viên của các bạn, có thể đọc trong sách, có thể đọc bất cứ đâu. Và tất cả những cái thông tin này, người có đam mê, người có lòng nhiệt tình, rồi người có sự tò mò, sẵn sàng liều lĩnh để đạt thành công, tất cả những cái điểm tiết này các em có thể về nhà và em tự tìm hiểu. Ngày hôm nay chúng ta sẽ không nói về bất kỳ điều gì trong những cái sách nói trên, chúng ta sẽ nói về những cái hơn thế nữa. Okay.
I call this your life tracker, GPS. I think everybody know what is a GPS, Các right? bạn có biết GPS không nhỉ? Ok. Yeah. I always believe our life is guided by a GPS. We go, we could be able to arrive to a destination. However, there will be a lot of ways that you could be able to go to actually go to the destination. Sometimes you might make extra turn. Sometimes you might take a shortcut. Whatever it is, you could be able to achieve. You could be able to achieve what you want. However, with some guidance, it will be easier for you. Các bạn biết về GPS rồi, khi mà chúng ta về định vị đúng không ạ? Thì trong cuộc sống chúng ta cũng cần cái định vị như vậy. Các bạn cần phải biết là đôi khi là mình có thể bị lạc lối theo kiểu nghĩa đen, cả nghĩa bóng nữa đúng không nào? Nên là khi mà các bạn trong cuộc sống thì các bạn rất là cần những cái định vị như vậy để các bạn biết là các bạn đi đâu và đến cái địa điểm nào, đưa ra những quyết định nào để tránh những cái việc là bạn mắc sai lầm. Thì cái hội thảo ngày hôm nay sẽ là nói về những cái điều như thế. To me, there's three important things. Of course, there's a lot of important things in life. But to me, there are three things whereby I feel that it can actually determine your future. To determine how can you actually do better. Bác xác định là với những cái điều trong tương lai thì là các bạn quyết định được là trong tương lai các bạn làm gì, và quyết định được là với những cái điều là các bạn làm là như thế nào. I believe in growth. I believe in personality. I believe in self-leadership, not just leadership. Bác tin vào những cái điều đó là cái sự phát triển về bản thân của các em và cái khả năng lãnh đạo quan trọng của con người các em, chứ không chỉ là riêng một vấn đề là chỉ nói chung về cái việc khả năng về lãnh đạo hay là kỷ luật. Okay. What is that? It is actually about, this is something you could be able to take it from internet. In fact, a lot of my thing over here, you could be able to find in the internet. It's about how you understand it. That is important. Yeah. Tất cả những cái thông tin này thì các bạn có thể tìm trên internet, thậm chí là các bạn có thể đọc dùng và các bạn có thể về để tìm hiểu thêm về nó. Nhưng mà cái bác quan tâm ngày hôm nay đó là giúp cho các bạn hiểu thêm về nó thôi. They say it's B from B to D, from birth to death. But what is between B and D? Choice. Yes. Every one of us here are supposed to make choice. Irregardless, you are a teenager, you are an adult, you are the boss. Everyone, you are supposed to know what are you supposed to make, what choice are you supposed to choose. Yeah. Cuộc sống là như thế nào? Có người nói là cuộc sống là điểm đi từ điểm B đến điểm D, là đi từ cái lúc mà bạn sinh ra đến lúc mà bạn chết đi. Vậy thì cái giữa cái thời điểm đến điểm B đến điểm D đó là cái gì? Thì nó có thể là điểm C. Điểm C đây chính là những cái lựa chọn trong đời của các em. Thì trong cuộc sống của chúng ta thì chúng ta có thể có rất là nhiều lựa chọn khi các em còn là các bạn teen, còn là teen, hay là khi các bạn trưởng thành rồi khi các bạn đi làm, rồi các bạn đi làm giám đốc, làm boss, làm quản lý của một công ty hoặc là vấn đề gì đó, thì tất cả các phải xảy ra đó là các em phải đưa ra những lựa chọn trong cuộc đời của mình. Share you a short story. Okay, this story happened in Singapore. Bác đang chia sẻ với các em về một cái câu chuyện ngắn. Cái câu chuyện này đã xảy ra ở Singapore. There used to be a guy. Okay, he actually born from a poor family. Nói về một cái người đàn ông là cái anh chàng này thì sinh ra trong một cái gia đình nghèo. Since young, this guy don't really see his father a lot. Từ khi mà cái chàng trai còn nhỏ thì anh ấy không có thấy bố của anh ấy ở nhà hết, không có gặp bố của anh ấy. But the father is not really working hard for the family. The father gamble. The father working. The father go out with the friend. The father drink. Thế nên không có nghĩa là cái người bố ấy không phải là ông đi ra ngoài quá nhiều với cái mức một con trai không thể thấy được, không phải là ông đi ra ngoài làm việc để kiếm tiền cho gia đình, mà đơn giản là cái người đàn ông đó thì ông đi ra ngoài thì ông vui vẻ với cuộc sống của bản thân ông thôi, đi ra ngoài với bạn trai uống rượu, chỉ là đi với bạn gái.
when the guy is 7 years old, the mother and the father divorced. Và khi cái chàng trai nó 7 tuổi thì bố mẹ của bạn ấy thì chia tay. Lý gì? The mommy need to work 2 jobs a day to take care of the family. Và cái người mẹ thì phải làm 2 việc một ngày thì mới có đủ tiền để nuôi gia đình. This guy need to depend on himself. He need to find things to eat himself because nobody care for him. He try to study hard. He go to one of the good primary school because of the connection, because he stay near to the good primary school. So the school take him. Cái bạn nhỏ đó, cái lúc chàng trai còn nhỏ đó thì không có ai hướng dẫn hay là giúp đỡ gì bạn ấy cả. Bạn ấy cần tự tìm cái để ăn, tự học, tự làm tất cả mọi thứ. Và khi mà bạn ấy vào cái trường tiểu học, là một trong những trường tiểu học tốt nhất ở bên sinh viên thời điểm đó, và cái trường đó thì khá là gần trường với bạn ấy. But nobody got him. Since young, he's on his own. So when he go to choose a secondary school, he choose the wrong school because he loved to play volleyball. He choose one of the worst secondary school, from the top primary school to go to the one of the worst secondary school because he don't know which school is good. He only know he love volleyball, and this school is very good in volleyball. Cái bạn nhỏ đó thì cái thời điểm mà khi bạn ấy hoàn thành xong tiểu học thì các bạn ấy cần phải thi vào các trường cấp 2 và chọn một cái trường cấp 2 các bạn ấy vào. Và cái bạn đó thì bạn ấy đã chọn sai trường. Bạn ấy từ là trường tốt tiểu học, trường giỏi, cái trường tiểu học là tốt nhất nước ạ, thì bạn ấy chọn sai trường và bạn ấy chọn vào cái trường mà tồi nhất cái hệ thống cấp 2 của Singapore. Bạn ấy chọn cái trường đó đây không phải là vì cái gì cả, vì không có ai hướng dẫn, không có ai cho bạn một cái thông tin, ai một lời khuyên gì hết. Bạn ấy chọn trường đó bởi vì là bạn ấy thích học về ngôn ngữ cơ thể. Và bạn ấy thấy là có thì bạn ấy chọn thôi, chứ bạn ấy không biết cái gì hết cả. This school is so famous with gangster. This school is so famous with speaking bad language. This guy learned a lot of bad language. He learned a lot of bad things from the friend. He also tried to study hard because he used to be from a good planning school. So he thought study hard is important. But the environment is totally different from previous time. Cái trường cấp 2 đó thì là một cái trường thì rất xảy ra những cái việc xấu, ví dụ như là trộm cắp, nói tục với láo rồi đánh nhau các thứ. Có rất là nhiều các học sinh tồi ở trong cái trường đó. Mặc dù bạn ấy đến từ một cái trường tiểu học tốt và bạn ấy muốn học tốt, muốn học tập tốt, bạn biết là nó rất là quan trọng, nhưng mà bạn ấy cũng vẫn enjoy cuộc sống của bạn ấy. Tức là bạn ấy cũng theo các bạn khác nói những cái câu nghe nó không được văn minh chẳng hạn như vậy. So the mommy is busy working. Nobody take care of him. He go to a bad school. What would you think it would happen to him? Người mẹ thì rất là bận rộn, gần như không có thời gian để ngó ngàng gì đến con cái cả. Và cái anh bạn nhỏ đó thì đang học ở cái trường gọi là trường tồi tệ nhất, cấp 2 ở bên Singapore. Học toàn những người xấu thôi, toàn có trộm cướp rồi thế này thế nọ. Thì các em nghĩ là chuyện gì sẽ xảy ra đến với cái bạn này? What would you think will happen? Các em nghĩ là chuyện gì sẽ xảy ra với bạn ấy? He will be bad. What? Translate to Vietnamese also. What? He will be a bad person. He will be a bad guy. Thì bên ngay I think he will be influenced by his friends. Yeah. And Translate all this. Em trai này thì nói là bạn ấy có thể trở thành một người đàn ông xấu đúng không? Còn em thì nói là bạn ấy có thể bị ảnh hưởng của những người xấu và trở thành người xấu. but Influence. I think there are two possibilities. I think there are two possibilities. One is likely to happen is he will become, like he said before, that he will be influenced by his bad friends, and he will abandon his learning, and he will fail in his study career. Yes. But secondary, if he have what they say goodwill, and he do what he loves most, which is volleyball, and he puts his mind and soul into it, then he might be a good volleyball player. Translate to Vietnamese. You say in Vietnamese. Say what you say to me in Vietnamese to everyone. Tức là ý của em là có hai khả năng sẽ xảy ra. Thứ nhất là
có thể bạn này sẽ bị ảnh hưởng bởi những cái thứ xấu và bạn ấy sẽ bỏ cả việc học hành lẫn việc tập luyện bóng chuyền. Tức là cái thứ mà bạn ấy đã thích từ nhỏ và bạn ấy vào trường này vì cái đấy và bạn ấy trở thành một con người xấu. Hoặc có khả năng thứ hai là bạn ấy vẫn theo đuổi đam mê của mình khi vào trường, mục đích ban đầu là bóng chuyền và bạn ấy sẽ trở thành một cái cầu thủ bóng chuyền rất là tốt. Ok. This is the guy. This is the guy who actually working 22 years in educational industry. This is the guy within 2 years working in the management level. This is a guy who actually have transferred to, have been going to 20 countries, more than 110 cities. This is a guy who used to work in Singapore in charge of more than 25 staff, more than 200 Vietnamese staff. This is a guy who actually worked all the way to head of South Vietnam, Director, Chief Revenue Officer. Chúng ta chào đón cái người đó là người đàn ông này. Thank you. But that is not important to me. My important is choice that you make. People can actually turn to become one of the worst people in the world by environment. But a lot of things, it is all depends on yourself. Ok. Với bác cảm ơn mọi người, nhưng mà với bác thì đấy là không có điều quá quan trọng. Cái bác quan trọng đó là vấn đề là cái sự lựa chọn ở cái thời điểm đó. Khi một con người thì rất là dễ bị ảnh hưởng bởi những cái môi trường xung quanh mình. Mình có thể trở thành một người rất là tồi tệ, một người rất là xấu. Nhưng mà bạn cũng có thể là từ những cái hoàn cảnh đó mà có thể trở thành một người rất là tốt trên thế giới. Of course, I will share with you more when we go on. Let's start off with the power. Bác ấy sẽ chia sẻ thêm với mọi người thêm về cuộc đời của bác và thêm những câu chuyện sẽ xảy ra sau đó và những cái lý do tại sao bác này như ngày hôm nay có được cái thành quả như thế này trong cái thời gian tới tiếp theo. Còn bây giờ thì mình tiếp tục quay trở lại với cái đề tài chính của mình. Growth. I got about 32 questions. I just want you all to know all these questions. A lot of people saying success is a good job earning a lot of money. Is that the right thing? Bác ấy có rất là nhiều câu hỏi trong cái đề tài này, khoảng còn hơn 30 câu hỏi cơ. Nhưng mà bác ấy muốn hỏi câu hỏi đơn giản nhất cho những người bắt đầu từ câu hỏi là thành công là kiếm được một công việc, và công việc đó thì giúp mình có thể kiếm rất là nhiều tiền. Thì theo mọi người thì có phải là câu trả lời đúng không? Để định nghĩa có thành công hay không? Who think that success is earning a lot of money? Những ai đồng ý với lại cái câu trả lời này? Nobody. No one? Okay. Who think? So no. Và những ai nghĩ là câu hỏi này là sai? That's good. Because yes, money is everything, but success to me is what you say it is. It's the kind of lifestyle that you actually want. Câu trả lời chính xác là như vậy. Tiền thì có thể rất là quan trọng, nó có thể mua rất là nhiều thứ, nó có thể là mọi thứ. Nhưng mà thực ra với thành công thì nó đơn giản là cái mà nói là cái gì mà thôi. I have friends who feel that success is to earn a lot of money. They work very hard. They drive better car than me. Bác ấy có một người bạn thì với cái anh ta thì chính xác thành công chính là kiếm được nhiều tiền và anh ta làm việc rất là chăm chỉ. Anh ta có cái lái xe và cái xe đó thì tốt hơn bác rất là nhiều. I have friends, 6 kids. In Singapore, normally it's 1 or 2 kids, but I have friends, 6 kids, earning 1/3 of my the other friend earn only. Và bác có một cái người đàn ông khác, một cái người bạn khác thì có 6 đứa con. Ở bên Sinh thì mọi người biết rồi, tất cả mọi thứ nó đều rất là hạn chế. Bên Singapore thì thông thường chỉ có 1-2 đứa con một trong một gia đình thôi. Nhưng mà anh này cũng 6 đứa con và cái số tiền mà anh ta kiếm được chỉ bằng 1/3 cái người đầu tiên của anh ta. But they are both happy. Nhưng mà tất cả hai người họ đều rất là hạnh phúc. So you must determine what to you is success. Nên vì như vậy các bạn phải xác định được là với các bạn thành công là cái gì. However, that don't mean you don't think. You still must think. You tell me, you don't tell me what you say it is.
I hope to lie down on the bed and sleep and play game. No, that's not. This is not a plan at all. Yeah. Okay? Nhưng mà thành công không có nghĩa là các bạn không có làm gì, các bạn không có nghĩ gì và không có kế hoạch gì trong cuộc đời các bạn cả. Nhưng bây giờ các bạn nói là nếu thành công của tôi là tôi muốn nằm trên cái ghế mà ngủ cả ngày, rất là sai rồi. It is more about what kind of lifestyle you want, what kind of future you want. Some people like to go to countryside. Some people like to work in the city. There's no right or wrong. It's just what you feel is happy. Yeah. Cái với thành công của mỗi người thì nó tùy theo vào cái mong muốn các bạn. Có những cái người muốn thì trong tương lai của tôi như thế nào, có những người muốn làm thành phố, người sống ở quê. Chính vì thế là các bạn cần phải xác định được là cái làm cho bạn hạnh phúc là cái gì thì cái đấy nó mới là thành công. Let's go to second question. The world is against you. For the student, do this sometimes go to your mind? Oh, why everything I do is not right? Why everything I do is wrong? Why everyone is against me? Có đôi khi có lúc là trong lúc mà các bạn hàng ngày các mình sẽ có câu hỏi như là tại sao tôi làm tất cả mọi thứ đều không tốt, tại sao mọi người không giúp đỡ tôi, cái thế giới đang chống lại tôi. Có bao giờ các em có những cái suy nghĩ giống như vậy không? Do you feel that? Yeah. Everyone should feel that once in a while. Am I right to say that? Bác có nói là có phải là đúng rồi, thì tức là chúng ta trong cuộc sống hàng ngày đều có những cái lúc có những cảm giác suy nghĩ như vậy đúng không? Even for the mommy, maybe you will feel that also. Because sometimes I do feel that why I do everything is wrong. Why every time everyone is against me. I think this will happen to everyone. Cả với chị và với anh như thế đúng không ạ? Thì cảm thấy khi mà chúng ta đã người lớn rồi, chúng ta đến ở cái mức độ nào đó rồi nhưng mình vẫn có những cái lúc mà mình cảm giác như vậy, cũng cảm giác như cả thế giới đang chống lại mình. To me, you're responsible for your own life. Everything happened for a reason. When what happened to me, I never blame anyone. I choose what I want to do. It's the same goal to everything that you all do as well. You got to be responsible for your action, for your own life. Yeah. Với bác thì cái việc đó là bạn có tự chịu trách nhiệm cuộc đời của bạn. Đôi khi là có những chuyện xảy ra như thế này, chuyện xảy ra thế kia. Thì cái vấn đề là bạn phải chịu trách nhiệm cuộc đời của bạn. Bạn không thể đổ lỗi cho bất kỳ một ai như vậy cả. Bản thân bác cũng thế. Khi mà có những cái điều xảy ra với bác, chưa bao giờ được đổ lỗi cho người khác. Ai đổ lỗi cho bất kỳ vấn đề gì hết. This woman, do you all know who is she? Các bạn biết về cái cô này không? I speak in Vietnamese slightly about her. Of course, she's one of the top highest earner lady in US. Yeah. Top show. Cô ấy là một trong những người mà kiếm mức tiền cao nhất trên thế giới thông qua show riêng của bà ấy, mình gọi là bà. Thì chắc là mọi người trong đây cũng biết về người phụ nữ này đúng không ạ? Cô ấy đến từ một gia đình cực kỳ là nghèo, không có cái gì cả, thậm chí là cô còn nhỏ, cô còn bị lạm dụng. Yeah. She also don't have a very good childhood life. In fact, besides some of the very, very hard things that she go through, she also get child abuse when she's young. Cô ấy không có. Child abuse, you know what? Yeah, cô ấy không có một cái tuổi thơ đẹp, cô ấy không có cái và thậm chí là như anh nói giúp thì chị đã chia ra các bạn rồi, và các bạn ấy cô ấy cũng bị lạm dụng. However, she's success as well. Nhưng Okay. mà đến ngày hôm nay thì cô ấy là một trong những người phụ nữ thành công nhất thế giới. Do what it takes to get what you want. Did your teacher tell you this before? Did you actually heard something like that? To achieve something, I must do whatever thing that I must do to get it, by hook or by hook. Yeah. Các bạn đã bao giờ nghe câu nói này chưa? Hoặc là có bao giờ là giáo viên của em nói với câu này chưa? Làm sao cái gì các bạn có để mà lại làm cái gì bạn muốn? Giáo viên của con từng nói với em những câu này nghe chưa? Thậm chí là có thể là mẹ anh nhà cũng từng nói với em câu này như này rồi đúng không? Everything that I'm going to show it here is some of the things that always people say, but I will tell you is that right or wrong in my life experience. Yeah. Tất cả những cái thông tin mà hôm nay bác chia sẻ của em có thể đọc ở đâu đó rồi. Cái vấn đề nó không phải là đúng hay sai, mà cái vấn đề là các bạn muốn chia sẻ với các em và đưa cho các em các bài học từ những kinh nghiệm chính của bạn của bác ấy. Don't get emotionally blackmail people. Với bác ấy, thì đó là con người thì từng có mà. Do anyone know what this means? Có bạn nào hiểu chính xác nghĩa của câu này trong tiếng Anh thì có tiếng Việt như nào không? It is right.
Anyone know? Do you know what this sentence means? Do what is? Trước khi chị nói với em thì có bạn nào hiểu ý nghĩa của câu này không? Có bạn nào hiểu không? Em hiểu không? Em nghĩa là gì? Đừng có như kiểu là chống lại cái cảm xúc người khác. Lãnh mail là phản đam ấy. Blackmail là phản đam. Nó đâu nào. Okay. Cái câu này nó ý nghĩa nó rất là đơn giản thôi, tức là khi mà em muốn, đơn giản là khi mà em muốn một người nào khác làm gì cho em sử dụng cái cảm xúc của mình, như là tao cầu xin mày giúp tao với mày không làm mày tao sẽ chết, dạng này. Okay. It is right. In order to achieve our goals, we must do whatever thing it takes to get what you want. That including study hard. That including work hard, do more training, do whatever thing it is to achieve your goal. It is correct to say that. Cái câu mà do what you take to get what you want nó chính xác. Bạn cần phải nỗ lực, bạn cần làm tất cả các thứ để các bạn có thể đạt được cái mục tiêu của mình. Nhưng mà however, you don't emotionally blackmail people. What does that mean? For example, in order to get what you want, you beg, please help me. If you don't help me, I will die. Please help me. If you don't help me, I cannot buy platinum for my mother. Please help me. What? This is called emotional blackmail people. People might don't want to help you, but you force them to help you. cái ý nghĩa của câu này là như thế nào? Ý nghĩa của câu này là như thế nào? Tức là khi mà em muốn làm một cái việc gì đó, em cầu xin người khác giúp mình, giống như mình vừa ví dụ ấy, mày hãy giúp tao đi, tao cần mua cái này cho mẹ tao, mà tao không mua được tao sẽ chết đấy. Bạn cầu xin, bạn bức người khác đến cái mức mà phải làm cho bạn, phải giúp bạn. Tức là bạn sử dụng cái cảm xúc cá nhân để bắt người khác làm cái gì đó mà mình muốn. Be it your study, be it your working, this is something we should not do. Emotionally blackmail. We will try to study hard, but you don't cheat. You want to get something, you work for it. You don't go and take and don't return. Kể cả khi mà các em đi học hay là các em đi làm thì đừng bao giờ sử dụng cái blackmail này. Bởi vì nếu mà các em học không có chăm chỉ, các em đi lừa dối, đi quay cóp, đi lấy kinh trong khi làm việc, các em không làm việc nghiêm túc bằng chính khả năng của mình, và mình đi mượn công, mình đi cướp từ người khác là sai. It matters what other people think. Nó rất là quan trọng khi mà người khác nghĩ gì về mình, đúng không ạ? Có bao giờ mình có suy nghĩ như vậy chưa? I know a lot of people here will tell you, well, if I ask you yes or no, a lot of you, all of you will tell me no, it doesn't matter. Bác ấy biết, bác ấy tin là khi mà bác ấy hỏi câu này của mọi người là câu này có đúng hay không, thì tất cả mọi người trong đây thậm chí chắc rất là nhiều người, thậm chí là tất cả mọi người đều sẽ là sai, câu này là sai. Yes, you know, but can you do it? That's another thing. Nhưng mà bác chính xác, mọi người có suy nghĩ chính xác, nhưng mà mọi người có thể làm như vậy không? Có thể không quan tâm đến những người khác nghĩ gì về mình hay không? Đó mới là điều quan trọng. If somebody tell you you are ugly, you will think about it. If somebody tell you you are not a good guy, you will think about it. Nếu như có một người nào đó nói với bạn là em rất là xấu xí, hoặc nói với bạn mày là thằng trai nhát tồi, thì bạn chắc chắn bạn sẽ quan tâm đến cái điều người ta nói. But seriously, we do not live for other people's approval. Now all of you all are 16, 17, 18. We don't live for other people's approval. You do what you want to do. But having said that, that don't mean you do what you think is right only. Because you are still young, there are things that you think is right, but it might be wrong. You still need people to guide you. You need to listen to your parents. You need to listen to your mentor. You need to listen to someone who says it's correct. But officially, you shouldn't live for other people. Kang, too long. Okay. Trong cuộc sống này thì chúng ta không cần phải sống để nhận được cái sự đồng ý, cái đồng thuận của người khác. Nhưng mà điều đó không có nghĩa là các bạn không nghe lời bố mẹ, không nghe lời thầy cô. Và các bạn cần phải có những cái quyết định chính xác cho bản thân mình. Nhưng mà các bạn cần phải được hướng dẫn, các bạn cần được chỉ bảo, các bạn cần có những cái người làm giống như người thầy của bạn, hoặc là bố mẹ các bạn cho các bạn những cái định hướng đi trong cuộc đời của các bạn. Nhưng mà đến cuối cùng thì chúng ta sẽ không bao giờ sống để
bị ảnh hưởng của người khác hay là đợi người khác chấp thuận thì tôi mới làm theo anh ta thế thôi. Nhưng mà các bạn nhớ là các bạn vẫn cần được dạy dỗ, các bạn vẫn được training, sau đó mà các bạn ấy có thì sẽ như vậy được. Is that important to have the best phone in the market right now? Bây giờ có thể là không phải quan trọng là khi mà các bạn phải có cái điện thoại xịn nhất trên thị trường hiện nay hay không? Is that important to actually go to the lawyer, to be a lawyer, because everybody is doing that? Nó có quan trọng không khi bạn bắt buộc bạn phải trở thành một luật sư, bởi vì tất cả mọi người đang làm cái việc đó. Is that important that all of your friends go to disco, you don't go? Is that important? Nó có quan trọng không tất cả những bạn bè khác của bạn chọn cái trường này nhưng bạn lại không chọn cái trường này? All these things doesn't matter. Tất cả những vấn đề này thì chả Do what you feel is correct. Chỉ hãy làm cái gì mà bạn thấy là bạn là đúng. Okay. I only got about 2.5 hours, so I cannot tell you very detailed, but I will still try to share with you as much as possible because I need to take a flight go to Ho Chi Minh later. Bác chỉ có khoảng 2 tiếng rưỡi đến 3 tiếng là nói chuyện với các bạn thôi, nên là mình sẽ có thể là một số cái bác sẽ không chỉ chia sẻ sâu các em được, thì nhưng mà bác sẽ cố gắng chia sẻ với em nhiều nhất có thể. Yeah, stick to your own kind. Everyone heard about this word before? I mean, maybe your parents tell you, maybe your friends tell you. Do you know what it means by that? Thế các em có hiểu cái ý nghĩa câu này là như thế nào không? Những bạn biết tiếng Anh trong đây, các bạn em hiểu như nào? I think that stick with your own kind is, socializing and hanging around. I think that stick with your own kind is socializing and hanging around with. No. This is what I'm not talking about this. I will explain that later. What I mean is like sometimes you hear your parents tell you, "No, he's a bad guy. Don't mix with him. Go and mix with him." No. Then if you are from a rich family, sometimes you always say, "No, he's very poor. No. You mix with this group of people." Có thể đôi khi là các em sẽ thấy là bố mẹ em nói là thằng này nó dốt lắm, nó xấu lắm, phải đừng có chơi với nó, chơi với thằng giỏi hơn ấy. Đứa này nó nghèo lắm nhỉ, không có cái gì đâu, đừng chơi với nó, chơi với người khác thì. However, this is actually not very important. To me, your friends do not need to be like you. As what he mentioned just now, it is good to mix with different type of people. But remember, people do the right thing, you do the right thing. People do the wrong thing, you don't do it. But you are supposed to actually know different kind of friends, as many different type of friends as possible. So your network next time when you go out will be even wider. There's no such thing as stick to one kind of people. Don't believe in them. Yeah. Để chị giải thích lại cho các bạn một chút nữa về cái nghĩa câu này. Cái câu này tức là khi mà bạn làm người tốt thì cứ duy trì nhiều người tốt bụng như vậy thì cái câu này nó không chính xác. Bởi vì tại sao? Bởi vì là bạn của em cũng cần nhất thiết là phải giống như em. Có rất là nhiều người và khi các em càng lớn thì cái mối quan hệ của em nó càng rộng ra và em sẽ gặp rất là nhiều người, thì em không cần nhất thiết là phải duy trì một số người đi tất cả nhiều như vậy. Chúng ta khác biệt. Since young, as I mentioned to you, I go to one of the worst secondary school. If I stick to one kind, I'll definitely be a gangster. Yeah. Cũng đã kể rồi mà, bác ấy đến từ một cái trường cấp 2 nữa, tồi nhất trên Singapore. Thì nếu như bạn các cứ làm chơi làm quen thì duy trì một quan hệ đó một cái thằng nào có rất là xấu thì có thể là bây giờ bác ấy trở thành trộm, ăn trộm, đầu trộm đua cướp rồi. I do have some friends who are more naughty. I don't really go out with them, but we are friends. Bác ấy chơi với một số bạn rất là hư trong lớp, chơi rất là thân luôn, nhưng mà bác ấy không bao giờ ra ngoài. I do have friends who are powerful as well. I do have friends who are average. So everyone, you can learn something. Bác cũng chơi với rất là nhiều người có địa vị trong xã hội, chơi có người tầm trung, người tầm rất là cao, nào bác chơi với tất cả họ. Và các bạn phải nhớ là bất cứ ai cũng có những cái điều mà đáng cho mình học tập. I got one very amazing things that actually happened to me. I was in China. I lost my friend. I call my Buddhist friend. I call my naughty friend.
3 hours. The friend, my food is back in the hotel. That is very amazing. You will never know all these friends sometimes might be able to help you in one way or another. Thế là khi bác ấy có một câu chuyện bác kể là khi bạn sang bên Trung Quốc thì bác ấy đặt nó một đứa bạn, thì bác ấy gọi cho cả những cái đứa mà có rất là quyền lực và có cả những cái đứa mà rất là nghịch ngợm để giúp bác ấy tìm cái người đó, và bác ấy chờ đợi và bác ấy cùng cũng sẽ đưa lên. Okay. Và bác ấy tìm được cái người của bạn của bác ấy thông qua những cái người bạn xấu. Nên là các bạn biết là một quan hệ thì có thể nó sẽ đôi khi có một số thứ nó sẽ không đến theo kiểu chiều, hay nó đến theo một cách mà nó sẽ theo nhiều cách khác nhau, nên kiểu trường hợp cả bản thân mình sẽ không có thể nào mà mình có thể dự đoán được. The best thing in life are free. A lot of people hear that before, right? Các bạn có đồng ý với câu này không? Okay. Do you believe in that? Yes. You believe in best thing in life is free. How many believe in that? Why? Some, okay, who believe best thing in life are not free? I think that. Louder. I think that you have to work and you have to. No, it's wrong. What I mean is like some of the thing is free. Yes, you need to ask for it. You think need to work on it. I mean, if you take things for granted, like free stuff, it will not be in the highest level of quality. It might be quite true on that. Okay, can you translate to Vietnamese? I want everyone to know what you say. Tức là ý em là em không đồng ý với cái ý tưởng là tất cả những cái thứ tốt nhất trong cái cuộc đời là miễn phí ấy. Thì chắc là cho không thì theo em thì mình phải làm việc đến một mức nào đấy thì mình mới nhận được cái mà nó ở cái chất lượng cao nhất, chứ còn những cái mà free thường chất lượng sẽ không thể nào như mình mong muốn được. Ok, các bạn nào có ý kiến đối lập mà có ý kiến suy nghĩ khác biệt với bạn Giai này không? Một số bạn nói với chị là đồng ý. Ok, em nói đi. I think that free here is the way that you live. It's not the thing that you gain. The free is the word what? The free is like a lifestyle because you can live for who you are, not for the thing that you achieve. Okay. Vietnamese, Em please. có thể dịch cho các bạn khác để cùng hiểu. I want you to be open up and talk. Yeah. Ý em đây có nghĩa là cái free đây không phải là cái giá, không phải là cái giá mà mình được khi mà cái the best thing ấy, nghĩa là cái điều tốt nhất ấy. Thì cái câu này nó là theo ý anh kia nghĩ thì chắc là cái điều tốt nhất là những cái điều mà chúng ta được cho không. Mà theo em nghĩ đây cái điều cái free này nó là cái cách sống, là chúng ta được sống với chính bản thân mình, là chúng ta là ai thì đó mới là cái điều tốt nhất khi mà trong cuộc sống. Nhưng nó đang nói là the best thing. Okay. Anyway. The best thing thì anything? Yeah. Okay. To me, free thing is the most expensive thing. Cái câu hỏi này thì ra nó không có tìm ra là người đúng người sai. Chắc chắn là không được như vậy. Vì nó vẫn đúng theo một cái khía cạnh nào đó và nó sai ở cái cạnh nào đó. Cả hai em đều có những cái gì đúng của mình, chính xác là như thế. Đúng theo quan điểm của em và đúng theo quan điểm này nó không phải là đúng hay là sai. Còn với bác thì những cái thứ có giá trị á thì nó cần phải có giá. To me, everything that worth it will hurt you. Và những cái thứ mà nó có giá trị ấy, nó tốt ấy, thì đôi khi nó sẽ làm đau em. What would that be? Family. Ví dụ như là ở trong gia đình của bạn. Family is free. Đúng You này. don't pay money. Khi mà em sống gia đình em thì nó là free, tất cả mọi thứ là đều là free đấy. Em không có trả tiền bất cứ một cái gì cho mẹ em cả. Mẹ em đưa cho em miếng cơm, em không cần phải trả lại cho em. Mẹ em 30.000 đồng một bữa, đúng không nào? Friends. Hay là với những quan hệ trong mối quan hệ với bạn bè chẳng hạn. How many people hurt by friends and cry before? How many people hurt by boyfriend, girlfriend and cry before? How many mommy because of your son or daughter then you cry before? Có bạn nào mà đã từng bị đau bởi bạn bè của mình chưa? Lợi dụng, bị lừa dối, hay là anh chị có bao giờ phải khóc vì con chưa ạ? Yes. Còn em là sao? Có bao giờ bị bạn trai, bạn gái mình hay người yêu của mình
phản đêm, phản gì ấy? Phản đam à? Cái từ này hơi mới với chị. You don't need to tell me, I know because everybody hurts. Yeah? Cái này thì mọi người không cần phải nói chia sẻ bác đâu, vì thực ra tất cả mọi người sẽ đều phải có. Even the air is free. If you don't have air for one day, see what you do. No, for 3 minutes, see what you do. Thì kể cả những không khí của chúng ta đang thở này nó là rất là miễn phí. Nhưng mà thử mình không có nó 3 phút đi. Sorry, long English, oxygen. Okay, not the air, the oxygen. Oxy, nó là oxy trong hoạt động không khí. Thì nếu mà mình không có đây thì chọn liệu mình có thể sống trong vòng 3 phút hay không? Nó rất là quan trọng đúng không ạ? So, to me, these are the most expensive thing. Please, don't hurt people. Don't make people cry. Nên tất cả mọi thứ nó đều có cái giá của nó các em ạ. Nó đều nó làm có thể làm đau anh. Nên thì hãy làm ơn đừng làm người khác đau. Tất cả mọi thứ đều có giá trị, nó đều làm giá hết. Không có cái gì là free hết cả. Okay? It doesn't matter it's where you're going that matters, not where you're coming from. Understand what it means? Các bạn hiểu ý câu này không ạ? Điều quan trọng là mình đến đâu, chứ không phải là mình từ đâu đến. Yes, this is actually what people say. Where you go next time is the most important thing. Where you come from, not important. Yes, that is true. Cái nơi mà bạn sẽ đến cái địa điểm mà bạn đến tiếp theo trong cuộc đời các bạn thì nó là quan trọng, chứ nó không phải là vấn đề là bạn đến đâu. Cái này là đúng, cái này không phải là cái câu sai gì cả. However, tuy nhiên, be proud of your roots. Tuy nhiên, be proud of who you are. Hãy tự hào về cái nguồn gốc các em, tự hào về cái nơi mà anh sinh ra và nơi lớn lên. Am I supposed to be ashamed of my past? No, why should I? I'm proud of my past. Because of my past, it made me more independent than other kids. Because of my past, I'm actually one of the youngest manager at 24 years old. Because of my past, by 30 plus, I become a director. Why should I be worried about my past? Bác chưa bao giờ lo lắng hay là xấu hổ về cái quá khứ của bác, mặc dù nó không thể, thực ra nó không hề đẹp một chút nào cả. Nhưng bác chưa bao giờ xấu hổ hay có bất chỉ suy nghĩ xấu xa gì về cái quá khứ của mình. Vì nhờ cái quá khứ đó bác có ngày hôm nay, bác đã trở thành một trong những cái người mà giỏi nhất trong công ty, một trong những cái nhà quản lý lãnh đạo trẻ nhất trong công ty rồi đó, 21 tuổi, và đến 31 tuổi thì bác là giám đốc doanh thu của một công ty lớn. I've been in and out of Vietnam for the past 15 years. I know a lot of Vietnam students before. I see a lot of Vietnam friends before, so I do understand Vietnamese as well. Bác đến Việt Nam và hiểu về Việt Nam từ khoảng 15 năm trước. Nên là bác ấy đã từng có rất là nhiều, biết rất là nhiều học sinh Việt Nam, biết rất là nhiều người bạn là người Việt Nam. Nên bác khá là hiểu về Việt Nam. One thing, Vietnamese is very proud of their roots. A lot of Vietnamese will always say, I love Vietnam. That is real. Ở Việt Nam thì chúng ta có thể rất tự hào về nguồn gốc của chúng ta. Chúng ta tự hào là tôi là người Việt Nam, tôi yêu Việt Nam. Thì đó là một cái điều rất là tốt. However, when you are at overseas, you become small. Nhưng mà khi bạn ra nước ngoài thì bạn có thể trở thành nhỏ bé hơn. Sometimes you don't like to mention about your Vietnamese, especially in Western country. Đôi khi thì các bạn sẽ ít khi mà bạn đề cập là tôi đến từ Việt Nam, đặc biệt là khi các bạn đến từ các nước ở châu Âu. Some will say, oh, I'm American born, I'm Canada born, I'm whatever born. Why? Why should you do that? You should be proud of your roots. Đôi khi có những cái người, khi mà các bạn ra nước ngoài rồi chẳng hạn, các bạn có thể bạn sẽ khoe khoang tôi đến từ Canada đây, tôi họ của tôi từ Canada, tôi ở Mỹ đây. Nó có một vấn đề gì đâu, tại sao lại phải như vậy? Chúng ta hãy cứ tự hào về cái nguồn gốc của chúng ta trước. This thing will not happen to you yet because you all are still in Vietnam. Cái điều này thì cũng có thể là chưa xảy ra các em trước, bởi vì các bạn đang ở Việt Nam thôi, các bạn chưa sang nước ngoài. Trust me, if you got a chance to go overseas to study, that will change in 2 or 3 years time. You will ultimately want to do something like that. But I hope every one of you all be proud of your roots. Nên khi mà các em ra nước ngoài thì chắc chắn ở một cuộc sống sẽ có thời điểm nào đó khoảng 2-3 năm tới thôi là các bạn sẽ bắt đầu có những cái suy nghĩ là khoe khoang về cái điểm mà chúng ta đã đến. Hay là nhưng mà bác hy vọng rằng là đến dừng thời điểm này chẳng hạn thì các bạn cũng vẫn tự hào về cái nguồn gốc của chúng ta. Friends are for life. So many quotes say about it. Có rất là nhiều những câu nói hay trên mạng nói về điều này đúng không ạ? Bạn bè là cho cuộc
sống, bạn bè rất là quan trọng. Agree? Các bạn có đồng ý? I know you don't agree. Agree? Yes. Friend comes and go. Nhưng mà thực ra bạn bè thì có những người đến, họ đến rồi họ đi. It's okay. Nó không vấn đề gì cả. It's really okay. You got friends whereby come to your life. Oh, we are best friends. Then you go overseas study. Oh, I lost my friend. Có những người bạn đến với bạn, hoặc là những người bạn tốt nhất với bạn, nhưng mà khi bạn ra nước ngoài hoặc là cái người bạn đó ra nước ngoài chẳng hạn, đi học tập chẳng hạn, thì bạn chết rồi, nhưng vẫn bạn thương nhất của mình rồi. That's normal. It's alright. Nên điều Just đấy là making, bình thường. just making new friends. Chỉ là các bạn mở rộng mối quan hệ của bạn thêm mà thôi. Good friends will stay for you forever. Người bạn tốt sẽ ở lại cùng các bạn mãi mãi. I have many friends. But I got 8 friends that if I got any problem, I mean any problem. No, sorry, 10. I got only 10 friends. If I got any problem, they will help me. Bạn có rất nhiều bạn. Nhưng mà nếu mà chính xác là cái người bạn có thể, bạn phải dùng cái từ là bất cứ vấn đề gì sẽ là bao gồm cả cuộc sống ở trên. Yeah. Thì chỉ có 10 cái người đó có thể sẽ làm cái gì các bạn. Yeah. So keep making new friends. You never know who will be your best friend. In different stage of life, you have different best friend. This is your first stage only. Or maybe second stage, because when you're young, you got a friend, but you already don't talk already. But it's just a start. You will still have at least another 3 stages whereby you meet new friend and gone. Cái vấn đề là các bạn chỉ cần các bạn mở rộng cái mối quan hệ của mình mà thôi. Các bạn mới đang ở cái bước gọi là giai đoạn đầu tiên, hoặc có thể là giai đoạn thứ 2 của đời. Các bạn khi mà các bạn càng lớn lên thì các bạn sẽ rất là nhiều mối quan hệ, thì các bạn sẽ tìm ra, thì lúc đó các bạn có thể tìm ra cái người mà bạn tốt nhất của mình như thế nào. Còn đến tạm thời đến điểm này thì có thể là họ chưa hẳn đâu. Making a mistake are bad things. Everyone make mistake. Why is that going to be a bad thing? Gây ra lỗi lầm là một điều xấu. Mà tất cả chúng ta đều mắc lỗi lầm. Nhưng mà tại sao như thế? Tại sao mistake có thể là điều xấu? Sorry. Okay. Mistake có thể là điều tốt. I always encourage my junior staff to make mistakes. Bác ấy rất là cái việc động viên cái người nhân viên nhỏ của bác ấy có thể mắc lỗi. But you should learn from your mistake. Nhưng bạn phải học được từ cái lỗi lầm đó. The same thing you make twice, 2 times, 3 times, 4 times, the same mistake. That is not learning. Nếu như bạn gây ra cái lỗi lầm ấy 2 đến lần thứ 3, tức là bạn chả học cái gì về cái lỗi mà mình đã làm ra. Mistake make you grow, but remember, don't make the same mistake. Make sure you learn from it. Cái lỗi lầm bạn gây ra thì có thể cho bạn phải học, nhưng mà các bạn chắc chắn là bạn phải học được gì từ cái lỗi lầm đó và tránh đừng bao giờ lặp lại cái lỗi lầm lần thứ 2. Because I got more students here today, you all are students, so I give you a simple example. Tại vì là các bạn đều là học sinh, và hôm nay là bác ấy chỉ từ các bạn từ ví dụ rất là đơn giản thôi, những cái ví dụ nó khó khăn hơn thì. Say for example, lady, you actually find a boy. You know he's a playboy. You last time you heard by the playboy already. You know he's a playboy. You know that he will break your heart. Do you still want to fall in it? No matter how much you love, why do you want to make the same mistake? You will get hurt again. And that is so expensive, remember? Yeah. Các bạn hiểu ý của bác nói không? Các bạn có một người bạn trai, nó là một anh chàng trai hư, một chàng playboy chính hiệu. Các bạn vẫn yêu thôi, mà có thể một ngày nào đó nó sẽ làm đau bạn. This applies to study as well. When you do your assignment, when you do your project, you know you are not good in that. And if you know already, you should know how to change it. These are all self-discipline. These are things whereby you should know and you will take an effort to change it, and that will be good. Giống như các bạn học tập hay là bài báo luận cũng vậy. Các bạn làm sai, các bạn sẽ phải làm sai, làm sửa lại. Đấy là cái điều mình tìm trong cuộc sống. Các bạn cái cần phải hiểu về vấn đề trong cuộc sống thành cái kỷ luật của bản thân mình. Thì khi nó thành cái bài học của kỷ luật bản thân mình rồi, các bạn cũng dễ dàng giải quyết vấn đề trong cuộc sống hơn. Giống như chị vừa nói về các bạn mà thằng trai trầm, bạn trai hư á. Thế lần sau bạn tìm một cái thường trai như thế, tránh ra xong, làm sai làm lại xong. Be a friend to everyone. Hãy là bạn với tất cả mọi người. You don't have to like everyone, and not everyone will like you. Nhưng mà nhớ là
Bạn không cần phải thích tất cả mọi người, và không phải là tất cả mọi người sẽ đều thích bạn. Remember, just now we talked about we try to make more friends, as many as possible. Các bạn nhớ không? Bác vừa nói các bạn hãy cố gắng kết bạn thật nhiều tốt. But take note, there are some people whereby character is not good. There are some people whereby you see really you don't feel good, you don't like it. What do? No, just say hi, smile. Don't need to show the angry face or what. But you don't need to like everyone. You don't need to be a friend with them. But you still need to be friendly. Yeah. Các bạn cố gắng mở rộng các mối quan hệ của bạn ra, các bạn kết bạn nhiều hơn. Nhưng mà như thế cũng có nghĩa là khi mà các bạn gặp những cái người là bạn thấy không phù hợp, có những cái tính cách đối lập với bạn và bạn không thể nào mà mở lòng với họ được. Vậy thì thế nào? Chỉ say hi thôi, chỉ xin chào thôi, và đừng quá mở lòng với họ để làm gì cả. Bởi vì mình không cần phải thích tất cả mọi người, và cũng không phải là tất cả mọi người đều cần thích bạn. Face your fear. You heard a lot of time about saying face your fear. Your mom will tell you, your teacher will tell you, a lot of quote in the internet will tell you, face your fear. Có rất là nhiều người sẽ nói về cụm từ này, có thể là mẹ em, giáo viên của em, chỉ là em chỉ lên trên mạng thôi, em có thể search được rất nhiều những câu nói về cái vấn đề này, đối mặt với nỗi sợ hãi của các bạn. To me, I will actually put it down as replace the bad thought. Nhưng mà với bác thì nó chỉ đơn giản là không phải là mình đối mặt với nó. What does that mean? Mà là mình thay Okay. What does that mean? Basically, if you're scared, go swim. A lot of people face your fear, jump down, swim, that kind of thing, right? Có nhiều người sợ bơi. Chuyện gì xảy ra? Có nhiều người ta cố gắng nhảy xuống nước xong rồi tập bơi. But that don't really encourage them. To me, you should put positive energy inside, as in like, oh yeah, swimming can save my life. Oh yeah, swimming pool is like an ocean, it's so beautiful. You got to replace the thought to the good one. That will be actually more easier than you just face the fear. Cái vấn đề không phải là bạn cứ nhảy xuống nước xong bạn cố gắng đặt xong rồi vẫy một người nó thì bạn có thể cố gắng biết bơi. Cái đơn giản là bạn có thể suy nghĩ một cái vấn đề nó theo một cách khác. Không phải là chúng ta đối mặt trực tiếp với nó, mà chúng ta suy nghĩ những cái khía cạnh trong đầu khác, chuyển những cái suy nghĩ tiêu cực thành những suy nghĩ tích cực. Đây là một cái bài học rất là quan trọng với những người nào mà có muốn trở thành người lãnh đạo sau này. Bạn phải, ví dụ như là bạn muốn biết bơi chẳng hạn, đơn giản bây giờ bạn không nghĩ là mẹ ơi bây giờ nhảy nước đã chết là sao, bơi làm sao, đừng có nghĩ như thế. Đầu tiên các bạn suy nghĩ khác, bơi có thể giúp mình khỏe hơn, body xỏ mùi đúng không ạ, đẹp trai hơn, rồi có thể cứu mình hơn, rồi khi mà mình ra biển mình có thể bơi như thế, cuộc sống tốt hơn. Thì bắt đầu từ những cái thứ như thế này. Same go to your study. Same go to the people that you scare. You don't just, if you don't like mathematics, face your fear, do your maths. How do you do it? It will still be the same. Giống như các bạn You đi học. gotta change your thought. Giống như các bạn đi học chẳng hạn, bạn thấy toán khó, thế rồi cũng cố gắng học nhưng cứ từ từ đã, suy nghĩ một cách khác hơn, tích cực hơn. Okay? Thích toán hơn nữa đã, rồi hãy làm nó. Nên thay vì thế, ví dụ như là các bạn có thể dành, lẽ ra là mình dành 3 tiếng với nó, thì mình có thể làm từ những cái đơn giản hơn, khiến mình thích nó hơn, sau đó em sẽ có thể dành nhiều thời gian với nó hơn, và em sẽ học tốt hơn, và đơn giản là có thể lại mỏi cả. Last but not least, put the past behind you. Cái cuối cùng trong cái mục này nhưng mà cũng là cái phần cái quan trọng, đó là để mình hay nghe câu nói là để quá khứ nằm sau bạn. You share here a lot of times from movie, storybook, newspaper, teacher, anyone. Put it behind you. Có rất là nhiều những cái nơi bạn phải đọc câu nói này, có rất là nhiều người kể cho bạn câu nói này trong phim truyện hay trong sách vở hay là cả giáo viên trên lớp. But to me, you got to deal with your stuff. A lot of people, you try to put your past behind you, but you keep thinking and thinking about it. That is not put your past behind you. To me, you got to make a full stop, irregardless of everything, and then you can move on. You understand? Có những rất là nhiều người thì là hiểu là mình phải để bỏ tướng xong, nhưng mà cứ thử suy nghĩ về những cái phần gì đó, nó cứ là một cái vấn đề là cứ băn khoăn mãi trong đầu các em. Thì cái vấn đề nó chỉ đơn giản với bác, đó là ok, chấp nhận quá khứ, tiếp tục
To put a past. Bởi vì là bởi vì là suy hối tiếc về quá khứ thì chỉ là hao phí thời gian làm cưới thôi. To put a past behind you is never easy. Để làm quá khứ đằng sau thì chưa bao giờ là một điều dễ dàng cả. So you must know how to actually settle it properly. Yeah. Nên là mình không thể quên hết nó được. Mình phải biết cách làm sao mà sống chung với nó. These are actually some of our points that for growth that I actually want you to look. There will be more, but at the moment right now, right, I would like to show you a video. This is actually some of you all might see that on the Facebook, YouTube before. It's quite a motivation video. I just want to share it with you before we carry on. Bác ấy thì có rất là nhiều những cái điều có thể nói về vấn đề này, nhưng mà trước nhất thì ta muốn cho các em xem một số những một cái clip nhỏ, một cái clip nhỏ về điều này để các bạn có thể hiểu thêm về cái phần mà sự phát triển bản thân mà bác đang nói từ nãy bây giờ các bạn có nghĩa là như thế nào. Cái clip này có thể là các em có thể thấy rất là nhiều bên ngoài rồi. Stop it first. I wasn't ready. Anyone know this guy? Các bạn có biết là cái anh chàng này không? From Facebook, from YouTube, everything. You might see this video before, but have a look on this one. It's a very short introduction. Okay? Các em có thể xem cái clip này rồi, biết về anh chàng này rồi, nhưng mà bây giờ các bạn hãy cứ xem một chút về anh chàng này đó. Rồi bác ấy sẽ nói thêm. Wasn't ready. People freak out when they see me for the first time. It's so cool. There's a water slide all by myself. Everyone obviously at the bottom of the slide is giving up and waiting for other people to come down. Here I come, they're freaking out. They're like, yeah, like this. And I'm so tempted to look at myself and go, what happened? You know? There were times where I sort of looked at my life and thinking, well, I can't do this and I can't do that. And you keep on concentrating on the things that you wish you had or the things that you wish you didn't have. And you sort of forget what you do have. And there's no point, I believe, in my life where I wish I had arms, legs, I wish I had arms, legs, I wish I had arms, legs, I wish I had what I've seen in life are just a couple of key principles. And the first thing that I've seen is to be thankful. It's hard to be thankful, man. I tell you, when I was 8 years old, I sort of summed up my life and thought, I'm never going to get married. I'm not going to have a job. I'm not going to have a life. As a husband, who am I going to be? I can't even hold my wife's hand. It's a lie to think that you're not good enough. It's a lie to think that you're not worth anything. So many people come and say, how come you smile so much? And I'm like, well, it's a long story. But it's very simple at the same time. You see, it's very hard to smile sometimes in life. There are things that happen that you don't know and you don't understand. And you don't know if you're going to get through it. You know, you go through the storms in life and you don't know how long the storm's going to be. Today I'm going to share with you some principles that I've learned in my life. It's the hardest thing. But I realised I may not have hands to hold my mom's hand, but when the time comes, I'll be able to hold her heart. I will need hands to hold her heart. You know, it is scary to know how many girls have eating disorders. It is scary to know how many people are just angry at life because of their situation at home and angry at others. It's scary to know how many people actually feel like they're worth nothing. Every single girl right here, right now, I want you to know that you are. You are gorgeous just the way you are. And you boys, you're the man.
experiences in life, of how I've overcome challenges, and seen a new, fresh perspective in life. To be thankful, to A lot of people will say, you really do translate? Cannot. Okay. A lot of people will say, if you can do it, why can't you? Am I right? Có rất nhiều người nói là các bạn có thể làm nó, sao bạn không làm đi? No, we can't. He traveled 5 times more than me. Only 200 countries, he traveled 100. I travel only 20 plus countries, he traveled 100 countries. I only go 110 cities, he go maybe about 300 cities. Thực sự là rất là khó để làm được như cái anh chàng chúng ta vừa xem trong clip. Thân bác như vậy thôi, nó chỉ còn đi khoảng 22 lần nữa. Thì anh chàng nó chắc phải đi gần mấy lần bác luôn. Nên nó rất là khó để làm được những gì người ta đã làm. Nhưng mà What I'm trying to say here, if he can be, why can't you? It's wrong. We do our best. You know, for every need, there's another 5,000 on the street become a beggar. Tức là bác ấy đang cố cho các bạn hiểu là có những câu nói như là tại sao cái thằng không, anh chàng nó chẳng cái gì anh làm được, tại sao bạn không làm được. Nhưng vấn đề là các bạn cần phải hiểu được là các bạn tốt nhất là như thế nào, có những cái gì. Đấy các bạn biết không, cũng là tên là thích đó, nhưng có thể là 5 thì 10 người kia trở thành tên đầu trong ngư cướp, chứ không phải trở thành một người speaker ở thế giới như vậy đâu. My point is not to be as, my point to you is not to be as successful as him, but to be as determined as him, to believe in himself. He have a lot of doubts. Slowly, he clear one by one. He's happy. Cái bác muốn chia sẻ với các bạn là các bạn cần xác định được như thế nào. Giống như là cái anh chàng đó, chắc chắn là anh đã từng có những vết thương, cái lần đau đớn để các bạn có thể làm như vậy. Nhưng mà cái vấn đề là anh ấy làm rất là đơn giản thôi, xóa giải cái vấn đề như thế nào, tiếp tục. If you got take note of all the pointers that I say, that's what I mean by growth. You got to really believe in yourself. You got to really know, determine what you mean by successful in your own way. You got to know all these things and live your life yourself. That to me is growth. This is the age whereby you are supposed to actually think a little bit more. You are not a kid anymore. Tất cả những cái mà bác mình đã chia sẻ với các em thì không đơn giản chỉ là cái gì tốt tác cả. Cái bác muốn thì các bạn chỉ muốn đó là các em hãy tự là chính mình. Các em không còn là những đứa trẻ lâu nữa đâu, mình cũng sắp ra ngoài đường đời rồi, nên là các em cần phải xác định được mình là ai, xác định tương lai mình như thế nào và mình sẽ ra sao để cố gắng hơn và được làm chính mình. You all come here for the talk today, meaning most of you all would like to actually go overseas to study. You'll be alone. You got to be independent. You got to know who to mix with. You got to make sure that what is right, what is wrong. These are some of things that what I'm telling you from my life experience that you should know. Đây là tất cả các em hôm nay tham gia cái buổi hội thảo này là vì các bạn có thể là các em sẽ có định hướng đi du học nước ngoài, và khi mà các em du học nước ngoài thì điều đầu tiên các em sẽ đối mặt đến đó là các em rất là cô đơn, sẽ cực kỳ là cô đơn. Thì ở những cái thời điểm đó thì các em chỉ có một mình thôi, thì các em cần phải độc lập hơn và biết những cái nào là cái là đúng và cái nào là cái là sai. Let's go to personality. Về chúng ta bước phần tiếp theo với cái GPS thì chúng ta đến với phần là P, personality. To me, personality is very important. That determines who you are. Personality to me is not about just outlook, how you dress. It's more than that. Personality với bác thì nó quan trọng rất là nhiều. Nó không được đơn giản là cái việc là nhìn em như thế nào, cho em ra làm sao, phải mặc như thế nào, và nó quan trọng hơn rất là nhiều. Đó là bên sâu bên trong con người bạn. Again, these are some things that every people say. Respect the elderly. What do you think our wife be? Tôn trọng những người già. Chắc chắn là có rất nhiều những người nói với em rồi, hay là từ khi em còn nhỏ là bố mẹ đã nói với em những điều này rồi, đúng không ạ? What do you think our wife be? Và các em nghĩ là cái câu tiếp theo bác ấy sẽ viết đằng sau câu này là sẽ là như thế nào?
respect everyone. Nó chỉ đơn giản là Why only respect elderly? chứ không cần là em chỉ có tôn trọng những người già. I do need to respect you. You do need to respect me. We do respect everyone. But one thing I find Vietnamese doing something is not really right is you all respect a lot to someone, your elder. All those grandmother, grandfather, mother, you all respect. You respect teacher. You respect me. But there are some people you don't really respect a lot. Cleaner, waiter. When a waiter give you a water, how many of you all say thank you? Bác ấy phát hiện ra một cái điều ở Việt Nam thì nó cũng hơi buồn một chút, đó là khi là với chúng ta, tức là vì chúng ta sẽ dễ dàng là mình tôn trọng những người già, tôn trọng ông bà, bố mẹ, thầy cô, hai người bác thì mình rất dễ dàng tôn trọng. Nhưng mà khi các bạn lại không tôn trọng những người như là những người dọn dẹp, những người như là phục vụ các bạn. Ví dụ như là khi mà bạn đến một quán trà sữa là chẳng hạn, người ta đưa nước cho các bạn, bao nhiêu lần các bạn nói một câu để cảm ơn. How many people buy bubble tea say thank you to the cashier? Các bạn bao giờ How many? Really? Are you sure? I don't believe. Okay. You want to translate? Some people might not understand. Tức là khi mà các bạn thì chị muốn hỏi là các bạn cảm ơn trong trường hợp nào thì họ thối lại tiền tươi các bạn, hay là các bạn chỉ cầm mỗi cọc xong các bạn chạy đi? Oh, so many. Tất cả trường hợp. Okay. She don't do that. No lah. Why? You don't do that. Okay. Yeah, these are the people to me is equally respectful. The one who sweeps the floor, he's earning the honest living. If there's a chance, why don't you say thank you? Với bác tất cả mọi người đều xứng đáng và tôn trọng những cái người mà dọn dẹp phòng của ba em chẳng hạn. Họ làm cho cái phòng em đẹp hơn, sạch hơn, dễ sống hơn. Tại sao không tôn trọng? This is actually something. I hope those who put out the hand, you make sure you all do it. To everyone also. That's good. Keep it up. This is something I want people to know. Not just elderly, not just your teacher. It's everyone. The first part is easy. The second part, those who below you are the one is hard. Dạ, và em muốn tất cả những cái bạn ở giơ tay ngày hôm nay thì đều cái anh nói là em tôn trọng tất cả mọi người, tôn trọng những người mà kỹ thuật kém hoặc là làm những công việc tầm thường, thì đó là sự thật. Điều đó rất là tốt, các bạn hãy tiếp tục làm những điều như vậy hơn, đó là như vậy đi. Bởi vì là nó rất là dễ dàng chúng ta tôn trọng những người mà cao hơn bạn, tốt hơn bạn, xuất sắc hơn bạn. Nhưng mà với những cái người mà sẽ thấp hơn bạn thì đôi khi nó sẽ hơi khó hơn một chút để mình tôn trọng cái người đó. Nhưng như vậy là sai, mình cần tôn trọng tất cả mọi người. That's why one Vietnamese word I learned. The first word I learned is cảm ơn. Đó chính là lý do tại sao mà cái từ đầu tiên tiếng Việt bác phải học là từ cảm ơn. It's so powerful. When I use this, everybody smile. Mạnh mẽ. Yeah, it's so powerful. This kind of small thing is so powerful. Nó rất là mạnh mẽ vì khi mà bác nói như vậy thì tất cả mọi người đều cười. Nên nó rất là mạnh mẽ. Ignore the bully. I think a lot of people will tell you, ignore the bully. If you meet a bully, if you are in school, somebody bully you, what will you do? Yes. Phớt lờ những cái người mà bắt nạt bạn thì có rất là nhiều người nói câu này dùng. Ví dụ như là khi bạn đi học hay bạn đi làm hay bạn đi làm cuộc sống thì có những người mà bắt nạt bạn, nói xấu bạn hay gì đó thì có rất là nhiều mà cứ phớt lờ đi là xong. It's true, but to me, how about this kind? Internet, you all got Facebook, Twitter. Somebody say something bad about you, cyberbullying. Then what will you do? Các em hiểu đúng không? Ví dụ như là với con gái chẳng hạn, tất cả các em đều có Facebook, Instagram hay là Twitter. Thì ví dụ như là có những người nào đó mà nói những điều sai về các em, comment những cái gì đó không đúng với các em thì các em sẽ xử lý như thế nào? To me, don't let them bully. Với bác thì đơn giản thôi, đừng để người khác How? bắt nạt bạn. Fight? No. Là như nào? Đánh nhau nó gọi lại sao? Không. No, I will never call people to fight. To me, cyberbully are just keyboard hero. You don't really need to bother too much on keyboard Việt hero. Nam mình có một cái từ khác đúng không? Anh hùng bàn phím đúng không ạ? Anh hùng bàn phím. However, if something that across your line, your limit, you should report to Facebook, Twitter, or whatever thing. Yeah.
Với bác đơn giản giải quyết vấn đề là ví dụ có những người nào làm điều xấu với em trên mạng xã hội thì cả đơn giản thôi, report họ xong. What I'm actually more focused on is the personal, I mean physical. What if in school somebody bully you? What if in work somebody bully you? Cái vấn đề này rất đơn giản, đấy là mạng xã hội. Anh không bật phím chả làm cái gì đối với bạn trong một đời sống thực cả. Nếu mà liên quan mạng xã hội thì mình chỉ cần report cái Facebook đó là xong. Nhưng mà nếu như trong cuộc sống hiện tại, thực tại thì như thế nào? Nếu như em đến trường có người bắt nạt em, nếu như em đi làm có người bắt nạt em thì nó sẽ như thế nào? Fighting to me is never an option. However, please do know how to tell the people that could be able to help you. Example, your teacher. Example, authority. For example, for working manager, you should let people know. Yeah. You cannot keep it to yourself. Some people who always keep it to themselves, they are the one who actually get into depression and even kill themselves. You never hide inside. You should let people know. Yeah. Đơn giản nếu ở trong cuộc sống hiện tại thì cái việc mà đánh nhau lại ấy, thì đó cái điều mà không bao giờ phải là một cái lựa chọn chính xác. Đơn giản dụ thôi, ví dụ như ở trường thì các bạn có thể nói với người khác, nói bạn bè của em, nói với giáo viên của em đi làm, có thể nói với cấp trên của bản thân mình. Cái người nào mà cứ giữ những cái điều đó trong bạn thì dần dần nó sẽ thành cái áp lực. Và đến một ngày nào đó khi mà cái áp lực nó được giải tỏa, nó bung ra thì có thể bạn sẽ trở thành một cái giết người. Nó rất là nguy hiểm. What about me? Everybody asked this question about that before. Oh, my mommy take care of the second kid, the third kid, but don't take care about me. How about me? Về tôi thì như thế nào? Có rất là nhiều người trong cuộc sống chúng ta có thể tự hỏi cái điều này hàng ngày. Đơn giản ví dụ đấy thôi. Tại sao mẹ tôi không có quan tâm tôi nhiều như là đứa thằng em trai thứ hai vậy? My teacher like to take care, always talk to these people because they are always talk to them. I don't know why. Maybe because they are handsome, beautiful, but they don't talk to me. Why? Giáo viên cứ thích nói chuyện với mấy đứa kia mà không nói chuyện với tôi, tại sao? Hay là tại vì mấy đứa kia nó xinh đẹp hơn tôi? Không phải thế đâu, tại sao? Nhưng mà tôi như thế nào? And working. Oh, why the boss, the manager like them? I think they are together. They don't talk to me. They talk to her only. Yeah. Tại sao cái ông sếp kia cứ nói chuyện với con bé kia thế? Hay là hai người đó có cái gì đằng sau hơn? Tại sao không nói chuyện với tôi vậy? Why everything is about you? Thế nên nhưng mà tại sao tất cả bạn phải nghĩ nó là về bạn? Nó không phải tất cả là về bạn đâu. It's never you. Nó sẽ không bao giờ. It's never me. Cũng không bao giờ là về tôi hết. We are only just one of the billion people in the world. Chúng ta chỉ là những cá thể độc lập trên thế giới. It's about what you can do for other Nó people. chỉ là những cái gì bạn có thể làm cho người khác mà It is thôi. about what you can actually do for yourself. You Vâng. don't ask people to do for you. Nó là những cái gì bạn có thể làm cho người khác làm cho bản thân bạn, chứ không phải là những người khác làm gì cho bạn. Why people always will think about what about me? Because since young, when you're 3 years old, anything you want, your mommy will give you. Why? Because you are young, you cannot do. Of course, your mommy must help you. Khi mà bạn còn nhỏ, 3-4 tuổi chẳng hạn, thì bạn không có thể tự làm được gì cả. Nên là bố mẹ bạn cần bắt buộc hỗ trợ cho bạn, làm cho bạn. When you are 13 years old, yes, you still need your parents because you still cannot support yourself. Of course, everything is about you. Khi các bạn hơn khoảng 13 tuổi chẳng hạn, đến tuổi teen chẳng hạn, các bạn vẫn chưa đủ trưởng thành, nên bố mẹ các bạn vẫn bắt buộc phải làm những điều cho bạn. But now, it's not about you anymore. Nhưng bây giờ, you grow up already. Nhưng bây giờ đến thời điểm lại thì tất cả mọi thứ sẽ không thực về chỉ bạn mà thôi, bởi vì bạn đủ lớn rồi. You got to give your mommy, daddy a break. You got to give your teacher a break. You got to fight for what you want. You got to actually ask. You got to actually tell people. It's not about you. No people can think about who you are. Bây giờ bạn đã đủ cái tuổi trưởng thành thì các bạn có thể điều hỏi cái vấn đề khác là tự lo và khác rồi. Như với giáo viên, với bố mẹ, các bạn cần để cho họ có thời gian nghỉ ngơi. If you're hardworking, teacher will talk to you more. If you got question, you ask teacher, teacher will talk to you more. If you sit down there and expected the teacher to come to every people, no, the teacher will not do that. How he know?
Và nếu như mà các bạn có vấn đề thì các bạn cứ hỏi thôi, thì giáo viên sẽ nói chuyện với các bạn. Nếu các bạn học sinh chăm chỉ hơn thì giáo viên sẽ nói chuyện với bạn. Nếu các bạn không hiểu cái này, không hiểu cái kia thì hãy hỏi, thì họ sẽ đến nói chuyện với bạn, chứ không thể là các bạn cứ ngồi đó và hy vọng và vọng tưởng rằng là họ sẽ làm gì cho bạn. No, chuyện đấy không bao giờ xảy ra. What about them? Nếu như họ thì sao? Các em biết những người này, các em bé đến từ đâu không ạ? They don't even got anything to eat. Họ thậm chí là chẳng có cái gì để ăn cả. To me, these are people who are like, what about me? Đối với những cái hình ảnh này, thậm chí là chị còn không dám nhìn. Còn bác thì với những người này là những cái người mà khó khăn nhất thì họ chẳng có cái gì cả. Take one step at a time. Có những bạn, Many people say that. các em hiểu ý nghĩa câu này không nhỉ? Yeah, a lot of people say that. Take one step at a time. Don't learn how to walk before you learn how to crawl before you know how to walk. Take one step at a time tức là từng bước thôi, không trong một thời điểm, tức là bước từng bước nhỏ cũng được, như là mình hãy tập bò trước khi mình tập đi. Nhưng mà thực ra If you want big thing to change, you got to make a big change. thì nếu như mà em muốn những cái thứ thay đổi lớn thì các em phải làm những cái thứ lớn. For example, you are fat Ví dụ như là bạn béo chẳng hạn, and you say you want to change. và bạn muốn thay đổi điều đó, muốn gầy hơn. You plan 2 months. First day, a little bit, a little bit, a little bit. Why like that? I mean, you got to plan, you got to immediately do it. Ví dụ bạn có cái kế hoạch 2 tháng chẳng hạn, mỗi ngày bạn làm một tí. Yeah. Nhưng mà tại sao bạn không làm đúng ngay lập tức luôn, những cái thứ to lớn hơn? You don't. For example, I'm fat. You know, I can. 3 days, I can lose 2 kilos easily. Ví dụ như là với bản thân bác chẳng hạn, bác cũng béo, nhưng mà bác ấy có thể là trong vòng 5 days. 2 days. 2 days. 3 days 2 kilos. Bác ấy có thể là trong vòng 3 ngày bạn đã giảm được 2 kg. Yeah. Chứ không cần cả tháng như But vậy. this kind of thing is because I'm busy. One day I eat 1 meal only. So easily, I got too many things to do, so I don't eat. So I can go clean in 3 days. Yeah. Yeah. Nhưng mà có thể với bác đơn giản vì là bác rất là bận rộn, nên là có thể là một ngày bác chỉ ăn 1 bữa thôi. Nhưng nó rất dễ dàng để giảm cân. But this is never the option to get thin. Nhưng nó lại không phải là cái cách để các em thực hành để các em giảm cân nhá. If I want to get thin, I still need to jogging. I still need to do exercise. I must control my diet. I must do a lot more. If not, I will fat back. Vậy thì dù bác em muốn mình đẹp hơn chẳng hạn thì bác cần phải làm nhiều hơn, đi bộ nhiều hơn, chạy tập thể dục nhiều hơn để làm cho mình cái cơ thể mình nó đẹp hơn, chứ không phải là nhịn ăn cái dạng như vậy. So anything in your life you want to make changes, yeah, it should be. It's not everything one step at a time. For example, now your result is C in school. You want to get A. How to take one step at a time? You only got 1 year. You got to do it. You got to do it immediately. You got to actually change your study habit, do more assignment, do everything more than other people. You do it now. You do it today. You change a lot. You don't take one step at a time. March, I will finish this. June, I finish this. September, I finish it. November, I go exam. No such thing. Ví dụ như là bạn học giúp toán chẳng hạn, các bạn nói là mình bắt đầu từng bước nhỏ, mỗi ngày làm tí. Nhưng bạn chỉ có 1 năm mới học thôi. Nếu như bạn có một tí thì bao giờ bạn có được từ điểm C đến điểm A được. Nên cái vấn đề là các bạn phải làm ngay bây giờ, thay đổi từ những cái thói quen học của bạn. Chứ một ngày trước cái học có 2 tiếng thôi, học 3 tiếng đi, làm nhiều bài tập hơn để cho cái kết quả nó tốt hơn. There are things we need to take one step at a time. But if you want big changes, change yourself first. Change it. Don't give yourself excuse. That's what it means by this. Thì cái bài học của chúng ta là đừng bao giờ cho bản thân mình cái lý do để bất kỳ một cái lý do gì để trì hoãn hay là làm chậm trễ bản thân mình cả. Làm luôn, làm ngay, làm lớn. Enjoy yourself when you're young. Câu này chúng ta hay nghe đúng không? Hãy tận hưởng cuộc sống khi chúng ta còn trẻ. Every teenager say that. Rất là nhiều người nói như thế. You only live once, right? So anything you want to do, enjoy yourself.
You only live once. Bởi vì là chúng ta chỉ có một cuộc đời thôi, thì là cứ tận hưởng chúng ta còn trẻ, đúng không ạ? Chúng ta sẽ nghe rất là nhiều câu nói như thế. I agree. Bác đồng ý. However, there's one thing more important than enjoying your body. Nhưng mà có một người quan trọng hơn nữa là cái cũng cần enjoy là cái cơ thể của các bạn. What do I mean by that? To me, there will be certain limit when you enjoy yourself. Nó sẽ có những cái giới hạn khi mà bạn muốn When you tận go to hưởng. disco, of course you drink. It's okay to drink, but you don't go and drink until lie down on the floor. You cannot wake up. You hurt your body. You will not feel it now, but when you're my age, you'll feel it. But I don't like to drink. Okay. Thì một cái ví dụ đơn giản như là khi các em đi uống rượu rồi ạ, cái tầm tuổi của em hơi nhỏ để nói vấn đề như thế này, nhưng mà đây là chỉ là một ví dụ thôi ha. Thì ví dụ các bạn đi uống chẳng hạn, thì các em cần phải có cái giới hạn cho bản thân mình. Chứ không bao giờ các em uống đến khi mà em làm bò vào ra đường, xong rồi nôn rồi các thứ không có về nhà được. Thì không phải là tận hưởng nữa rồi. In Singapore, of course, it's very hard to get drugs, so there's no way you can do anything wrong. But in Western country, there will be some drugs whereby it's very easy available. Are you going to take that and kill yourself? This is what I mean. Your body is for your life. You enjoy it. Go and play. Go and drink something. Go and dance. But don't take drugs. Don't drink until you don't know who you are. A lot of things will happen to you. Yeah. Ở các nước như là Singapore thì nó cái luật nó rất là nghiêm khắc, nên là em rất là khó để em uống rượu lúc mà say bí tỉ. Nên là với các nước châu Âu chẳng hạn thì nó rất là dễ dàng có thể xảy ra. Nhưng mà vấn đề là cái cơ thể của chúng ta nó chỉ có giới hạn thôi, và cơ thể để cho bạn một đời. Nên là các em cần phải biết là cái giới hạn của mình để mình đặt ngưỡng ở đó. Đừng có làm những cái gì cho uống hay thử hay tận hưởng cuộc sống đến mức là mình đến mức mà cái cơ thể nó không thể chịu được, và đến mức là mình chết vì cái vấn đề là mình đang nói là mình tận hưởng. Believe you are the best. Tin rằng các bạn luôn là tốt nhất. A lot of mommy will tell you, you are the best. Your teacher will tell you, believe you are the best. Đúng rồi, bố mẹ hay là thầy cô cũng hay nói là cứ tin đi, con là số 1, con là gì, con là nhất. Nhưng mà các bạn Know your real worth. phải biết cái giá trị thực của mình là như thế nào. You must be confident in yourself. Các bạn phải tự tin về cái bản thân mình. But you must know where you stand. Nhưng mà các bạn cũng cần phải biết là cái vị trí mình đang ở đâu. Let's talk about study. Ví dụ như là trong cái trường hợp chẳng hạn. Why teacher give me a C? I deserve a B. I deserve a A. Why you give me a C? Ví dụ như là giáo viên chỉ cho bạn được có điểm C thôi, nhưng bạn nghĩ là tôi phải xứng đáng điểm B. Have you ever find out those who get B or A how they do it? Have you ever see how their assignment like? Do you see how they do it? The differences between you and them? Vâng, nhưng mà các bạn có bao giờ để ý những người được điểm cao hơn bạn, những cái người điểm B, điểm C họ học tập như thế nào, họ có thói quen hay làm sao hay không, để họ có thể để đạt được điểm như vậy không? If you are working, you work 2 years, people working 1 year, but the 1 year get promoted to a manager, but you haven't get promoted. I'm working 2 years. Why I never get promoted? The one that work 1 year get promoted. Ví dụ như bạn đi làm chẳng hạn, bạn làm 2 năm, còn cái thằng cha bên cạnh nó làm 1 năm rồi. Thế nhưng mà nó được lên chức, còn bạn thì không. Có bao giờ mình tự hỏi là sao nó như thế, tại sao mình không được như vậy? Chắc chắn là các bạn sẽ có thời điểm các bạn sẽ hỏi những câu hỏi như vậy. But what you do that deserve a promotion? Nhưng mà những cái bạn làm thì nó đủ để bạn được điểm cao hơn chưa? Hay nó đủ để cho bạn được lên chức chưa? Thì cái này các bạn cần phải đánh giá được cho mình như thế. When you finish your college, your high school, everything will never be fair again. Khi mà các em hoàn thành chương trình cấp 3 và 9 là sau đại học thì mọi thứ nó không còn công bằng, dễ dàng nữa. Everything is about your effort. Lúc đó là tất cả mọi thứ nó sẽ diễn ra dựa trên cái nỗ lực của các em. Sometimes 100% effort, you don't get 100% return. It can be anything from 40% to 90%. Đôi khi thì trong cuộc sống thì khi mà các em nỗ lực 100%, cái mà em nhận được nó không phải là 100% nữa, mà nó có thể chỉ có 90, 80% nữa. That is why it is important that you got to know yourself, know your worth, how much more effort you need to put in order to get the result.
Đây là cái điều rất quan trọng, đó là các em biết được cái giá trị thực của mình như thế nào, để biết được cái mà mình sẽ đạt được nó là làm sao. With number 6, that is why you must always seek to improve yourself. Know what is your weakness. Chính vì thế nên là các bạn lúc nào cũng phải tự cải thiện bản thân mình hơn, biết được điểm mạnh điểm yếu của mình ra làm sao. If you know your temper is bad, change it. If you know that you're actually not good in something, learn more. Nếu như các You bạn got thấy to là know what is your shortcoming. nếu các bạn thấy là cái tính tình của mình là quá tệ thì hãy thay đổi đi. Nhưng không sốt quá thì tốt lên đi. Confident people know where are they going. Những người tự tin thì họ thường biết là nơi với họ đi tiếp theo sẽ là nơi đâu. Real? Is that true? No. They are as lost as you. All confident people know what is their direction. I know my direction. I know what am I supposed to do. You might be lost because you are still college student. You are still a student. You might not know what you want, but a lot of people, that's okay. That is normal. Okay. Slowly, when times will come, you'll find your direction. But you got to keep thinking and know what you want. But it is okay if somebody asks you, what do you want to study next time? Sorry, too long. Sorry, too long. Translate. Nhưng mà chị nghĩ là các em này hiểu ý bác nói đâu đâu. Câu nói rất là đơn giản thôi, chị chỉ tóm lại như thế này. Ở những cái người tự tin thì thông thường họ sẽ biết là họ đi từ đâu. Thực ra những người như họ thì họ cũng dễ đạt được chị em mình mà thôi. Nhưng mà họ có hơn chúng ta một cái đó là họ biết cái chỉ dẫn. Họ biết chính xác là họ sẽ có cái hàng nào gì để họ đến những nơi mà họ muốn đến. I really hope that I can donate translator, but sorry, I don't know Vietnamese. That is why it's not as good as what I want, but sorry that we need to do a translation to make sure that everybody knows. Bác rất là muốn là có thể nói chuyện được tiếng Việt với các bạn, và bác thực sự là rất là muốn như thế.